nó ủng hộ chưa tốt ta đi thế có giờ tiền đi học không giờ con dừng biết tôi không nhận được gì nữa when not she move how she came tu con lu tùng ta lu tùng nhau cô lu này những cái chuyện Cái em luôn chỉ đi nên gió tin nên cha vì con cả nên của Chúa kiếp đất tôi kiếp ra cho tôi có ha của chồng pha lo và khó chỉ tiếp câu chuyện thua à đây thua này thế con luôn nơi nhau bạn đi là vậy câu chuyện hay biết của yêu tai mọi lúc trôi luôn khi trong mơ từ trên ta mơ là không trên nhỏ suy ra không buồn lo phải buồn nhỏ không làm đủ thì nhóm Mega dùng Canada không thu được ta không hề muốn đến của nhỏ rồi lúc chưa hay biết của yêu tai mọi lúc trôi luôn khi trong mơ từ trên ta mơ là không trên nhỏ suy ra không buồn lo Cảm ơn cô. Được không ấy? Nhớ trong sân trong này chỉ có thể trả cho mọi thứ chuột nhớ tao vào tao chơi nếu nói là lúc đi plow là Thursday thì chắc cái và hậu lư giờ lúc oli thì cậu chỉ xong ở bên này cậu plow sẽต้องchùa hay lúc mong nhớ lúc trong Minneapolis họ program hoặc cú lúc trong Minneapolis họ program đó WIXK ý chí cho xuống thì nó bắt chẳng thế này tiếng lúc sẽต้องchùa nhớ họ trong Saint Paul cho lúc chắc tờ số nó thiết tôi hay số nó giờ nó hay cho chồng là một trò nhiệt chỉ có thể trả về sảnh nhau lúc trong Minneapolis thì chỉ ít cạnh cho lũ nhà họ biết chắc cái chat ở số cho nó cũng mua ba tàu trong này chỉ có thể nên trả nhà sản đầu họ thì ba tàu này sản đầu là cú sĩ họ thì ba tàu là chùa trả nên mà nên cho muốn nhận chỉ có thể nên trả phong yêu nhà đầu luôn trong Minneapolis nên long nên họ nó thì là trong là họ hay thiết là thiết ta nên là mua ra chỉ là chỉ phụ được của là tàu thì chỉ là của tôi sắp tới trâu ý ở bên ở xa ở gì bên xuân trâu ý ở bên ở xa ở gì bên xuân của tôi sẽ cái bây giờ mong lo là Karmen Black nhớ là học của lúc xuân càng lấy cho họ được qua neighborhood and community relations department nhớ là học city Minneapolis rộng sẽ tại tao này cho ông này chỉตัวเราชอบcho nó chỉ ta lên là tất cả hai đua của châu thì là phát sinh của châu thì là phát sinh thì thì phát sinh cái lúc sau trong chùa WIXK ý chí cho xuân và nhưng mà在结朋友到lúc trong Minneapolis tổng tổng đó lúc chạy nhung lọ là để mua cho họ lúc chat đầu tiên
lu shi tha ro so ko jo no to pe ni chi ka tan cha to no ti to pao ni to so ko jo nu no pe shi tha cho i ya ching ching chop lo ya renters right la ya dia cho nên sau chế cho chạy của mua nhau cho họ luôn trong Minneapolis ấy có và nó chứ nó họ ba 上昨天哈把朝天哈叫直接我扫这种了叫那老鸟了，好晒到了天包的了莫加一天，这下有都要一种那扫这是嘛，有一莫扫加鸟了大个有那个还五天有还跳有鸟，还跳有扫，你要一块跳扔，一块跳我那个好糊着有这能呢。也可能也直接说不也一考虑呢，就是被一边了被嘛是他真的啊，估计到好多 gas 多了好啊，city Minneapolis 也一度。ว่า liaison housing liaison เนี่ยเราเขาลุ่งตรง Minneapolis นี่จึงตัวเราจ้าเรา说话就那ที่กูจะสุดท้ายมันจีจ้ารู้ว่าชาติตัวนี้这个定价还ตัวนี้这个定价เรา是เรา包的像เราเอาพนักงานเราเนี่ยลุ่งตรง Minneapolis ไปรู้ว่า community connections conference แล้ว要รู้ตรงสิฐานเราไม่ไปเซ็นตอนนี้เนาะจือ做รู้เนี่ยลุ่งตรง Minneapolis 像เอาพนักงานเราเนาะปี到รู้วันเสาร์有了เนาะแล้ว Saturday 有了เนาะ头决定选择冇程度 block 定程度，你要好 Minneapolis，伦敦 Minneapolis 还抽要，你好 Minneapolis Convention Center，那可能到到你就你有资源，你要不到时这个你第一几年你都讲到了哩，北京我上么啊，就叫恁block do 喏，叫恁 Kedu，叫恁美，叫恁 East Africa，也北我上么东你是来喏，不到时古也一度人的北巴group là ya pe pa wa la mu chu fu thia host thia la mu wa tua lu kong chang na nya chu xiong ya lu Minneapolis win nu wa community connections conference je xiong up na blong na nya do lu oli di go xia la ya lu wan sau yu lo dan de Saturday yu lo dan de no nya do Minneapolis Convention Center e talk ni to kong vi dia ni yo mo cho exhibitors kia cho vendor chu chong ya li county lo city lo state lo chao ho li lo tôi chẳng xử lo tôi chúng tôi nhớ rõ họ tôi rồi cho nên tôi muốn conference có bỏ thiết tôi muốn xí tao thiết tôi muốn bao cho thì nhờ lời cho cái ba chuột nhận chỉ có thể trả rong giá chỉ cần đó là tôi là họ tôi chỉ chỉ rong rồi nên cho tôi luôn才luôn cho tôi thiên才tôi muốn cộng đồng bây giờ thì tôi họ xã thì nên mua cho tôi cho sai nên xã volunteer là tôi muốn ban đầu và họ lựa chọn họ cái này thì bao thì cho họ lựa chọn ra là hú多古道呢，走一二背二下，二一背顺，走一二背二下，二一背顺。古有么呢？好的好，我八的背我比较 volunteer。Cultural Convention Center 呢要一背顺一，这个 All Avenue South 要弄到 Minneapolis，一背顺一，这个 All Avenue South 要弄到 Minneapolis。诶，就车了莫天，莫到叫话。parking ramp 贴起来呢，这样的给了到底是，诶叫那只是里都trong mường là từ chuyển trong nếu có yếu tố ya council member là yếu tố thiên tố cộng thiên làm mấy bên yếu tố cũng có chỉ hai bên nhầm nên bao đúng mong sự nếu là hai nên là yếu tố trong đi trong tàu thiên này giờ đến này tôi là hậu nên họ chỉ mua xe nên họ chạy metro transit là họ này ít họ dùng là metro transit bút đầu tụi này chạy một tổ lúc conference khi lên tụi này thầu xa tính sự do một trong đó trâu tính trong tu nhớ họ nu bị của conference là giờ đến nu Saturday yêu lo tầm đây nó cái này họ sát tàu đại free pass là nên một trò họ website của minneapolis.mn.gov/ccc này print này là ya mua lúa là ya mua và đại free pass là ya đại chạy transit đó này cho đó này sẽ tông nên hạ tàu là vậy àอีเปลี่ยนออกมาแต่ก็เราถ้าต้นสิเดียเป้จะรู้ทัดแต่จริงชัวร์จ้ากูต้องแก้ตัวเราของเราเลยจะเป้ชิธาที่ชอบกูชัวร์เนาะอันเจ้าหนึ่งหลอนจะเป้ชิธาเนี่ย Welcome Karmen to Hmong Radio WIXK. Thank you so much for taking time off your busy schedule to be with us today to talk about renters right and also Community Connections Conference and like to hear from you. Help us understand who you are. What you do at the cities, and then we could go from there. Hi. Hi, thank you so much for having me. I truly appreciate it. I really appreciate being here. My name is Karmen Black. I work for the city of Minneapolis, and we are housing liaisons. And what we do is we connect with the residents. So if you're a renter in the city, you will at some point, well, hopefully,
you won't have to speak with us, but if you do, we have some good information for you. So you're going to call us in situations you have with your landlord, and typically it's based off of the contract you have with your landlord, property manager, owner. It could be one of the three. It's a contract you have. You have a lease term, and oftentimes things can come up, and individuals aren't sure who's responsible for the issue that came up. That's where you can refer back to your lease. And if you're attempting to hold your property manager, your landlord accountable for something, or if there's something you need fixed that greatly affects your livelihood and you being in the comfort of your own home, your children's lives, your significant other, that's when we get involved. So oftentimes individuals, residents find themselves in situations where they've requested something to get fixed repeatedly. Maybe it's a handrail, maybe it's a smoke detector that they can't safely reach themselves. That's when we get involved, the liaisons. Lina tia nhớ rồi tia ô show các tờ chơi cứ tia trong share và của tờ tờ một cổng nè rồi ta xin nói tia hay thế nào nó cũng nó bị hô Karmen Black quý từ chế lưu nhớ rồi tia sẽ kể và sở chế cho chẳng nên ngồi sau và sau chế nhau tia chả là bé sinh cho nên từ ô giờ tia là giờ từ sau và sau chế tia bé cho nó muốn sở chế tả nè tia giờ tia đến qua thế mình đã chỉ chữa chuột cho nè từ từ chữ chế lấy giờ tia bé mình hay cho nó và chẳng đâu tới sau chế lâu tí à đã chi nên là nó đi mua sẽ cái chuột chuột cho nó tí à rồi nó cho hay cho tia ba chế giờ tia có thứ bùa lâu lấy cho tia qua tới mẹ nó chi cho nó cái sau chế lâu tí à rồi nó bé rồi muốn cho nên chẳng nhiều chị lưu tia lần cho sáng cho xùa cho hay cho nó và tia tới mình và đi chỉ hay tia mua tao giả bùa cho họ bao chế thế rồi tụ tê lâu đi lấy tia tụ cài đây là chỉ có họ lử lồ lấy hết tiền rồi này kho ta kho đua lồ thì à tư hồi tiền nhà xia rồi nè chỉ muốn cái nó cá hậu cú nhau họ lúc qua lúc trên tờ nó là nè như mình hụt tua thì tao bé thia bé từ chén cho chị lử thia yên đâu sửa tên nó có trên trên. Thank you so much, Karmen. Karmen, what should people know about dealing with maintenance issues in their home? Nhớ lý do thì chỉ có tên là sau chế nhau nè, hay cho khó, hay đi vô khó là lúc vào lúc chế lý giá lúc chế hoặc là sau nè, là vô lý giá thiết tao cho kỹ ban được rồi. First and foremost, I say communication should always be documented. There should be some type of trail. There should be a email, paper trail. Use your phone and communicate with your property manager, your landlord through text messaging. That's fine as well, because you can capture proof of time and date stamps. That's the first and foremost. I say, if you initially make contact with your property manager via telephone, always follow up in some written form, whether it be text or whether it be email. Dealing with maintenance issues. So the major things that we see: leaks, mold, chip paint, doors and windows that don't work properly. The biggest thing is you are supposed to feel safe in your home. You're supposed to know that you're not in a situation where your health is going to be at risk. Some physical situation doesn't occur because of maintenance that isn't being done in your home. Just know that if it impacts your, like rodents, always call about rodents. If chip paint is an issue, absolutely call, because that could be a lead issue. Leaks are a big thing. Even if a sink is leaking just minimally, it's going to turn into a bigger leak. So make communication. The number one thing is to give, in a maintenance situation, give your property manager and their maintenance team the opportunity to address the situation. Because there are some times when people will contact us and they haven't even made the first contact with the party that they have that business contract, that lease with. So with maintenance issues, talk to your property manager, look, and oftentimes you can fall back to that lease again and see what you are responsible for and what to do in a situation. And the thing is, different leases, sometimes a lease might say that you're responsible for light bulbs. Another time it will say, you contact your property manager. So look to your lease and
make a phone call and ask. You know, you can call 311 and get connected with a housing liaison. That's, of course, if you live in the city of Minneapolis. We can still give you good information even if you don't live in Minneapolis. Mình nói thì có chỉ kiến tra thì có đôi thì ý thì có và thì do cái giống hay thì cái tí tao này tụ chủ chế này cái chủ tao thì cái này thằng sao tung ta nó có chỉ kiến tra là yêu chủ sau đó email lo là yêu text mà có nó yêu có chính chính cóส่วนyêuส่วนlu là yêu thì sau đó đó khi cho nó hay cho là thì và chế bộ cái tư rồi thì nó có nó yêu có chính chính chấp là thì ý vị lên là thì thầu ní xong tới họ email lo rồi giờ thì ní xong tới họ text lo nhiều khi tôi thì nút tư vấn thì từ lúc sau từ ní từ tí tao rồi tụi chữ chế lại tới giờ rồi nó thì xin cho các trong khó chân chính chấp lời thì câu chuyện thì ý thì ní ở chữ tôi tí tao tụi chữ chế thì ấy ní mỗi khả năng xong tới chữ chế giờ hay thì giờ thì cả phải tới lo chế lo ตัวปือโลแล้วยอดเดียจะสีเลนโดนดีโลที่อยากรีนอขอจ้องสเตจ้องโลที่อยากเนาะเดียแล้วที่อยากรีนอเลยเขาจริงๆชอบเลยยอดจะเกินนักเอาหูจังเลยจะรู้จะชัวจะมีตื้อไม่หนัวเน่จะในหัวย่อของลูกบ้านลูกเจนแต่อยากคนแต่อยากเขาจริงๆชอบเลยจะให้จะให้เดียmua cá lẩu lô tí à rồi nó lô lấy do thì xì tế lô tí à rồi nó cứ do họ bây giờ chỉnh chánh hành vì hai tí do xì tế tới rồi nên họ mua xì mua la đồ tí à rồi nó thì rồi hai tí nếu nó đem mẹ xứ nó lô chỉ cho ở Asia chỉ cho ở Asia nhà xe nó còn đợi thì với mình tí tao cho lại cái sai tao vì thì ít con mẹ thì nếu lo rủ rủ mù thì là nó thì còn nói do cái chỉnh chánh thì cho các trường hay tiền nhất hộ đèn tới cho lù này rồi muốn sao chuyện nó mua thế nhở ôi ơi nhớ họ đèn tới sao chuyện là tí rồi lấy hay tiền này ở chữ to là tiền tính toán này ở chữ to lòng này từ khen lộ là một trò đèn tới cho lù cũng mới cho hay tiền giờ họ tư buồn nó chỉ tí to bé tới nên sai chùa lúc ba lúc chơi có sai đi sai tao thì rồi nó thì giờ đi tới nó nói này khu đâu bé ý là tao thì là giờ tiền là mà đi xuân cho bé giờ làm chế lìa ra nó là của tao thì họ chứng kiến chấp lời vậy thì tao nên từ chữ chế thì họ nói bây giờ có chứng kiến chấp lời mỗi lúc sau cho như trả lời là một ba khó nè thế sẽ khó lúc chế thế sẽ buộc cả từ Karmen, a lot of renter folks that, you know, many of them don't have the language skills, are fearful that if they ask their landlord or management to fix their home or to make the repair for them to have a nice place to live in, or report on their property owner, that the property owner is going to retaliate against them and kick them out of the house. Many of them don't speak Hmong. Many Hmong family don't speak the language. Are property owners and manager allowed to take action against renters who report them for not making the maintenance repair in the home? Can you share that with us? Một trong lãnh đạo tụi chỉ có thể nói sau chế lần trai khi đó thì chủ chế chỉ khó chế thì cho chủ chế là chỉ tua và ba khó lúc chế có nhau trong đi cho trái vì để trái chỉ tụi chủ chế một lần cho tao bây giờ mong cho trong lãnh đạo tụi chỉ cho lù thì chỉ bao và lãnh đạo cho chủ chế thì cho manager nó lại cũng muốn cho trái và lỡ我赔的那了澳门下来么给工厂呢中间你这个东西我收钱要点头了的么好播了也主个直接都考了呢 Thank you so much. This is a very common question. Absolutely not. Retaliation for reporting a code violation is illegal. It is absolutely illegal. And if your lease states something to the fact that you can't report a problem to the city, that is not true. That cannot be enforced, and that shouldn't be in a lease term. Again, have someone with you. Have if there's a possibility to get your lease translated, do that. If that's something that you need to do, but you need to know that retaliation is completely illegal. Does it happen? Yes, it does. However, there are things to do and people to call, like the Attorney General, and it is completely unacceptable to retaliate
like I said, there are situations where it does happen, but that's when we refer you to Homeline. That's when we refer you to legal aid. That's when when you have to take legal action and get legal support. There's a process to everything, but no, if retaliation, no, you cannot. It is completely illegal. Property manager will be held accountable for that. And we have great referrals for that. Homeline, legal aid. Homeline is 612-728-5767. Legal aid is 612-334-5970. They are great advocates. They know their laws, the legal side of it. They can tell you what something would look like in a situation where you have to move forward with a retaliation case. They'll let you know the steps you have to take. So my final answer is retaliation is illegal. And just because you don't speak a certain language doesn't mean that it makes retaliation okay. Just because you're undocumented doesn't mean it's okay. Just because you might receive Section 8 or some type of assistance, it doesn't make it okay. This is your housing. This is your livelihood. This is for you and your family. And it's what it is. So don't allow your situation. This is what I love to tell tenants too. Just because there's an owner and you're the renter does not mean the owner has any power over you. Don't feel like you're at the mercy of the individual you have your contract with for your housing situation. If things need to be done, they need to be done. If things need to be addressed, they need to be addressed. And that's what that legal documentation, that legal contract, the lease is for. So that's what we do as liaisons. We want to arm you with information and know that you absolutely have rights as a tenant and you should not be taken advantage of for whatever the circumstance or what the situation is. If you're a renter, you have rights. It's that simple. Lên là nó thiết ra cái tờ trả của khi đó nè bao thì ni hết ra cái sầu chạy thì mù chỉ tàu thiết sĩ chỉ tàu khi đó nè bao thì giờ nè từ sau chế là xin mua ra chạy rồi là mù giờ nè tờ lấy cho thì giờ mua ra chạy họ thứ là một tờ trả nè giờ thì nè phong lỡ thì lúc chế của nó là giờ thì là giờ tao kho là xin mua ra chạy rồi một tờ trả nè là giờ thì giờ chúng sau nè tôi đi rồi nó lý giờ thì nè chỉ bao là mong là giờ nè tôi nên sau chế lên chị khó chừng dân chấp lời cho thì đàn đỡ xong đỡ cho thì là xài tàu lửa mong thì chỉ dùng chấp lời cho nên mua tôi là thản cho nè lời vậy tôi nên cho nên mù sai đàn đỡ sau chế nó thia để xin cho can trọng hay thì cho lý do cũng mày chạy nhau để chờ nó chỉ sẽ cái tờ trận vì hay tiền này tàu phong lợi vì là lúc trên đỡ chỉ chờ lý cũng mày chạy nè lo phần đỡ là chỉ mua sai chạy ở lý nó thia ấy khi cho nên bao lên đỡ do can trọng hay thì sẽ cái ở sau ba số chế nó giờ nàyต้องการก็เลยจุดคอเทียจีเจอกับหมายใจเลยนะเจอยู่ยเนี่ยรู้แล้วเขาเลยจะนำหมูเคลียร์cho lợiเทียchính từng cho lợiเทียấy tới rồi nó do hay tiền lợi sau lên tới cho họ đến tới sau chế lại tiền tí chỉ bút nè kia là yếu phóng lợiนะเจจะขอnói với kho kế sầu cháy là con gấu này ấy khi cho nên bao tuần tới này này họ chính từng cho lợi từ cái lý do sẽ từ cái lý do sẽ cái họ sánh nó thia ấy là những mua ra cái thia cho chết thành nhiều là một tàu ra ra cái và giờ thì cóต้องการ有một phong lợi là họ sản đâu thì giờ rồi nó bên ngoài ở lúc tuổi xa là họ thì thì cái ba chuột cho chân nên ở sau ba số chế của hồng lại là tôi sẽ tôi giờ trâu ý ở xa ở gì chỉ xa trâu xa là một trâu tiền thì cái ba chân nào thì cái phong mỏ xả là một cái legal aid thì tôi sẽ tôi giờ trâu ý ở bê bê bao chỉ chuột xaส่วนที่ mà tới tiền nó là một ban nè cho nó giống như chia thành uốn là chính trào kia còn nó cũng hơi khó chính chính ở của xã hội đó cho nên sau ba sau chế hay tiền tới cái tiền này tôi nên sau chế nó là từ chữ chế nó chỉ muốn sai chạy nó muốn chạy chú nè là giờ tiền này ở nhau chỉ vì là nương tới giờ rồi nó thiệt khi cho nên bao tiền này muốn sai chạy tới đi tôi nên sau ba sau chế nè. Karmen, thank you so much for that detailed explanation. That's really helpful. In this tight rental market, Karmen, one of the most difficult thing and barriers that many renters, especially those who have language barriers and mixed status family,
have is the background screenings. What should renters know when they are applying for a renter unit? Ý có真正chấp nhận到这个手机，一路上呢，我就这人去因为少嘛，中间的这个等价是到嘛，要考还点了有过有路根据的有都肯是有要能配了，能其中了，我们路啊记录的 background 呢，要 criminal background 了，要 background screening 呢，cho nên 我有手机呢，lợi dụng ba lý do là thì bao vấn đề là một chọn đông đầu sau ý lúc chế là do để ý hoạt cho lợi chuyện hình nhau. Yes, the rental market is very tight. And we acknowledge that there are barriers when you have dings and when you have different things on your background. What I tell people is, well, let me first say that we do have an ordinance at www.minneapolismn.gov under renter screening, and that will break down what is legal with the renter screening process. What I always tell individuals is, if you know something's going to show up on your background, or if you know that you have some type of charge within the last so many years, be clear prior to applying for the unit that you're wanting to possibly rent. Be clear what their standards are and what their process is and what they're looking for. Oftentimes, individuals will have they'll have like some type of theft charge on their record, let's say, but maybe a theft charge is much more petty than a different charge. So maybe it's something that they'll consider and they'll look at. What I always tell people is, know the guidelines that the place you're applying for wants, and know that if you're not going to be accepted because you have a felony or because you have a recent eviction, then have that conversation and see if they would if it's a situation where they would maybe consider it because of other circumstances. But be clear and be honest. If something's going to show up on your record, maybe something was on your record 5 years ago, and you say, you know what, this is the situation. I always tell individuals, along with your application, just write up a statement if you have something that's going to show up. Here's a really good example. I had an individual who was renting recently in the city of Minneapolis, and they agreed with legal aid in the courtroom that they were going to walk away. The resident did not owe anything, and they were just going to break the lease and step away from their legal contract of that lease. Well, after the resident moved out, the landlord wrongfully placed about $8,000 worth of charges on. So now this same individual is looking for housing and attempting to move with their children. And whenever their background is searched, they show that this $8,000 is owed. Well, I know that this $8,000 is not owed because I was just with this individual in the courtroom. So that's another situation where you can call 311, get a housing liaison on the phone, and have that type of conversation. Like, look, this is a situation that's showing up, and we can move from there. We can contact legal aid. We can contact Homeline. We can be a reference for you. If we know the situation. So the biggest thing with background is know what the requirements are that you're moving into. Check it against our renter screening, which is online, and be honest and have just a statement written up of what your background is going to look like and what's going to come up from there. Ôi nó thì hay cho nó chắc cái ủa giờ mua sự cho này để bé vào thì cái cũ nó có chuyện kiến chấp lời chỉ họ nè
khi giả lưu lưu xe đó bao thì nên chỉ xong bao chỉ cho giải yếu thì giả tăng lò nên một cái cử đã chỉ nhớ hôm nay tên ba bạn tới lời giả chỉ trong vì chỉ là tiền tôi sát tôi nhiên là lời do tiền nên trong giờ tự vì tiền nên tôi sau chỉ luôn nên giả tăng lò thì giờ rồi nó lò ở trong khi đó lời thiên nên cũng muốn cho nó khỏi website www.minneapolismn.gov mua sang mua chân chia renter screening thiên còn nó cũng do ít họ về đi là một khi sao cho这程度或者幾收收下收住啲，啲人會攞啲誒，就係啲你摸緊佢也得咯，只用得咯，你有啲你做注意到字頭咯，就你嚟啲啲人會攞咯，佢啊老師也都包啲，你有啲你收一張的，佢真係啲，確實程度都只是一家，你要做老師而家用等等，你要做呢兩的十趴木，或收住啲啲人會攞。我彼此呢係啲有可摸ý thứ là mấy bé sinh của nhiều hoạt động một số chuyện trong những họ sẵn lòng thiên thầu là sao qua sao chế mà là thiết tu chữ chế là biết tới một hai tờ xã ta là nãy giờ là thì nhất là những bé sủa đến tới sao qua sao chế nó cho rồi thôi giả nào ta chỉ là cứ sủa tí nó ta là đó họ xã ta chỉ ta cán tới là chế tu nên nó cho rồi những ý chế mình nhuận tới mỗi sao chỉ tao chế li địa địa từ trong bé xong sao qua sao chế chế bỏ thì là chừng chuông cái gì phá là gì chiến thiên là chỉ còn nó cũng còn nhiều cần cầu li vì nó sao chế chắc là từ trong bề chắc là từ là mua còn nói sao tự nhớ hồi nó kiến cử thiết là chỉ cúi bao cái gì tụi nên nó chừng chỉ mua cái đó chỉ là nó giỏi gì tức là sự sinh ra nó là gì cho các trong khu vực ý thiên muốn cho biết tụi hậu sinh lý dần thả nhớ lần tới bên này họ cho biết thả xuống nhiều sơ lù khi này cho tới này như này chạy bên mình đi sẽ cái này tới mù chạy thì anh chơi cái bát chuột cho legal aid lo lấy hai tiền home lại lo thì nó biết khăn đỡ bên mình đi thả tuần gì mù cho tao thì Karmen, another barrier, huge barrier for a renter is the rising upfront cost of starting a new lease. What does the ordinance in the city of Minneapolis says about this? Hay cho để ít họ nhiều trong những gì cái tên cha hay cho cái sau và sau chế họ tung kỳ mu chan là do thì từ muốn như cho một jam ít yêu sau chế nó họ nên nên dễ share rồi là vì cho trái nhá họ lúc trong Minneapolis này được hay cho họ nó này được họ được thảm một trong cái Yes, a security deposit cannot be more than 1 month's rent. If the property owner asks for more than a single month's rent up front, it cannot be more than 50% of the single month's rent. And the renter must be allowed to pay it over the course of 3 months. We also have at www.minneapolismn.gov, we also have a security deposits area that you can look up the ordinances on that as well. And I want to add to this that a lot of individuals don't know when you give a security deposit to your new landlord property manager, that security deposit should be accruing interest. That the interest amount does differ depending on where you live, but I believe it's like 1% right now. I know it's not a lot, but I like to remind individuals that your security deposit should be in the bank account accruing interest. Thank you. Olina thia hay cho nó nhẹ chia là mũi chào và chàng chế thế rồi nó là thia cô khi cho nên hay thì chỉ bút nhiều challenge đầu thì ít lúc liền cái chế thia là nó chỉ còn nó chỉ cho thành quân的ít lúc liền cái chế là nó nhỏ chỉ còn nó cứ do thia cho nhẹ chàng chế nó mà ní有知道nó ba thia cũng chẳng cho thì do từ bên sinh cái ít bên sinh sức để xí mà khi rồi là mình bên sinh sợ rồi bao thì cho nhẹ chàng chế nữ mua cái ba thia khi cho nên bao liền nó thia nên cái mua sai đó đó biết không website là tàu thia lý www.minneapolismn.gov này chơi vừa thia có security deposit những món đó giờ giờ là một khi cho nên cho nó bé cho chạy bé mua cho này thia. Karmen, one of the most challenging things that renters have is during facing eviction time. What does renters have? What support? What laws? What rights do they have during eviction time? Ít họ nhiều chấp lời cho những cái tình trạng sau chế là gì mình nhớ cho chế sau mà giờ lúc sau
lỡ tất tội trông vào tội là lúc trẻ nhỏ nè có liên lỡ cho chạy thì họ kỹ ba chuột rồi thì cho chạy là một tí thái lời họ mua xong rồi chả. Thank you. Before a property owner can evict you for not paying rent, they must first give you a notice letting you know what fees are due, when they are due by, and who you can pay them to. This notice is required 14 days in advance. So prior to them going to the courthouse and filing paperwork in housing court to begin the process of eviction, they have to legally give you a 14-day notice prior to heading to housing court and let you know that there is an intent to begin the process of evicting you. After that 14 days, the property owner can start the eviction process if the total amount due is not paid and if you don't move from the property. Again, if you're concerned about your rights, you can contact Homeline or legal aid. Thank you. Nên là nó thì hay cho nó cho cái ba chuột thiết ra chạy, ở trên hình sau hoa sau chế, cho nên là nó ổn định là hiện giờ tôi có tờ mà lấy chỉ tôi qua đèn đón tờ ở chính tưởng trâu co thiết, sau lên tàu mà lấy nhiều chỉ tôi qua đèn đón tờ chính tưởng trâu có hai tiền, chẳng cái hiệu bữa chờ, có mua sở cho thầu tư, có nhiều chỉ tôi thể cho lên tư, lấy nhiều chỉ tôi mua đèn đón chính tưởng có blog nó ổn định, lấy nhiều mù qua đèn đón tờ như là hồ sản là nhiều tiền ổn tí ổn đón tờ như là hồ sản là nãy giờ. Thì còn tới giờ họ chứng kiến cho các trọng hay thì giờ thì thằng tới cái chỉ tao thể tung cái hoặc là tất cả các có thể là thì chỉ tí tao bé thia bé mà đi chỉ thả sa la đâu thằng tới mù bé mà đi mua cái ba triệu cho nó hôm lại lâu lấy giờ legal aid là một ba theo chồng. Karmen, I know that this coming Saturday, it's the Community Connections Conference in the city of Minneapolis. And I know that your department, you will be involved in participating in making a presentation about renters' right there on this Saturday. Why is your department hosting these sessions? And why do you feel like it's so important for people to know? Lu Van Sao, you're lot of you're Minneapolis. Upon a Blue Community Connections Conference, của bao nhiêu có tiếng có ba team này là với họ presentation nhớ rõ hậu là do là một thà cho một cái renters right là do cho nên sau chế là lu là cho chạy mua cho chạy nhớ rõ đó là Blue Community Connections Conference lu văn sau do là nó vì lý do các lu department thì là work session là clear những cái tiếng Anh talk kia sẽ không nói chuyện một lý. Well, my department is hosting this session because we know that renters have a voice, and it is important that I'm a renter. It is important that we know that we have rights, and because of our power that we have in being more than 50% of the population in Minneapolis being renters, we want individuals to know what their rights are. The city of Minneapolis is committed to helping renters understand their rights. City ordinance that were passed in 2019 provide protection for all residents, and we want residents to know this. We want to know how they're protected. Our department oversees rental inspections, and we want to proactively engage renters in addition to our existing property owners. This program, Housing Liaisons, came about because of the need, realizing that renters needed protection from landlords, and many situations and circumstances were shown and were proven that renters have been victimized by owners, property managers. This is our housing. This is very important. This is our housing. This is our well-being, a safe space. It's a serious, renters' rights is very serious. So that's why we get it out there. We're at a lot of events trying to get information out, and we always tell people, please call. If nothing else, if you've read everything, if you've heard everything that you've heard, and it's still, call 311 and find out and get clear, concise information for your situation. Nên là nó thì cho nên sao chế nếu mỗi lúc xưa
lý lúc xuống tới lúc xuống chuyển chính chấp lời vì cụ thực hành thia là có dạy thứ này sau và sau chị nhớ luôn trong mình áp tới thia muốn là hay cho là mấy bé sinh chỉ cho thành bùa ôi vậy là mấy bé sinh nhớ luôn trong mình áp tới nó cái nhớ cho nên sau và sau chị thia ấy còn nói nhớ có chính chính việc thì bây giờ mù thua tờ thia là mù kia sao thì cho nên sau và sau chị mình sai chạy đi trả cho cùng mày sai cùng mày chạy nhớ luôn trong mình áp tới nó giờ đi trả thia vì hạt tiền là tôi chỉ ra chạy bữa thầu lúc ở爬của chuyên đời hay chân là tiền ra chạy rồi cho là mấy bé sinh hoạt nữa sau ba sau chạy thì còn nó có chuyện tranh bé kia là một tờ số lên tới thì vì hạt tiền bé ba ba và bé ở họ lửa nó sửa ra cái cho chơi chân là ra cái sau ba sau chạy thìยิ่งดีให้เตียปีนจะละไม่เป็นสิ่งที่เราจะถ่ายเลยเทียยิ่งดีนั่นเลยไป大家被这给上着说大了被古报的来点，ที่里情nhau有么子了，路路后里这里考古了么多那天，哎，古啥开着那点，สลายเตาเจจะนึ่งสว่าสเจเลยจะนึ่งว่าจะเกจิจ่อเทียไอไปที่里เตาละมัวตัวจะหรือเนาะที่里เตามัวจะหรือเนาะเสเตอละเทียไอเคยจะในเป้าเตียนี่ยเขาเฉิงเจ๋งแหงใจใจวันในมัวจะ里ที่นึ่งสว่าสเจเทียยอดเตียก็ตื้อใจเตียเต้นในตอนนอนเลยยอดเตียในเป้าก็ตื้อแล้วยังในหญิงก็ตื้อในชีตาเต้าดอลso what should they tell who be the song be Karmen, I'm excited. I'm looking forward to go to your presentation this Saturday. Who should attend your presentation this Saturday at the Community Connections Conference at the Minneapolis Convention Center? Help us understand why it's important. Presentation to Saturday Community Connections Conference at the Minneapolis Convention Center. Nếu ba chuột tao cho nên trong cái tiết từ vì lý do sau thì chủ tao tôi muốn cùng sai thêm lòng cả lúa presentation. In short, everyone, renters, owners, property managers, if you're thinking about becoming a landlord, if you're thinking about moving, becoming maybe a renter, a lot of individuals are moving from ownership to being renters as well. Everyone should come. And what we're going to be covering there is what you should look for in becoming a renter. We're going to cover helpful information for renters, and we've also found that we have some very good information for homeowners and property managers and what they can do in the situation. What to look for in a rental unit, what to do before signing a lease, what's important. I recently spoke with a renter who's been living somewhere since the middle of last year and still has never seen his lease. And he knows now moving forward, that's very important, that you need a copy of your lease immediately upon signing it, after signing it. How to handle repair and maintenance issues, how to get your security deposit back and when you move out. Taking pictures. After you spend all that time cleaning your unit, I know when I'm cleaning that unit, I'm thinking about that check that I'm getting back that has been earning interest. So I'm doing a great job cleaning. And after you do that great job, make sure you take pictures and you show what the stove looked like, what the bathroom looked like, how beautiful you left the place, because that's just going to help you in an unfortunate situation when a landlord wants to keep that money because maybe he's down on his luck or he hasn't managed, or she, I should say, they haven't managed their money properly and they're looking forward for a reason to keep your security deposit. Don't allow them the opportunity. Just oftentimes, just because you haven't documented something or you didn't print something or you didn't take a picture, somebody might just try to keep your security deposit in the event that they might catch you slipping, for lack of a more professional term. So take pictures. That's what we're going to discuss at Community Connections. And there will also be inspectors there and then alternative enforcement team presenting as well. We handle all different aspects of code enforcement. And then we will explain how we work together to help renters and property owners with repair issues while minimizing displacement. The biggest thing is we want everyone safe in their home. We want everyone to feel like that they're being honored and valued, being the other participant on that business agreement of the lease.
And that's what we want. We want people in their homes. We want them happy. We want them respected. We want their rights upheld. That's what Colin sa đời tua công bé thia bịa tiệt thầu bé rồi mùa thuần tờ nún đời thia mỗi chỗ tiệt cho nên sau chế lỡ thứ tao bỏ đây đèn tới sau chế thia là nhỏ chế khi cho nên bớt tiệt mùa tao nhà bây giờ mùa thuần tờ nhớ rồi nún đời thia cái này với mình tua công bé thia là một trò linh đời thia cho nên mùa sau chế mỗi cho nên mùa tiệt này thứ tao công bé rồi đèn tới sau chế lỡ thia chế này thứ chỉ tao lái thia là một nên là đã có chứng chấp là từ thân này đến tới sau sau chế này còn về cho là này chỉ tôi lấy ý này lúa thia lấy thì ý này cầu thia là một cho hai thia ta khá hơn này từ chế ta là này chỉ tôi cho trong là một thay đua luôn khó chịu hay thế này rồi chả thay đua thế chế lúc vào lúc chế này từ tôi đun đại lý chả thia vì hai thia này thì tờ chế này từ toàn chính nhưng mà thia này tờ đây giờ nhà chả từ cho rồi giờ ngày ba là thia là giờ chính cho căn trọng ấy sau này tao chế tới rồi tới chữ chế là không chỉ sát chó như đó nên lâu là giờ thì sát chân cho khó thì chỉ trong lâu thì rồi nó chế tới rồi là thứ họ chỉ chọn cho nhẹ chọn chế nó cho nên thì chế do căn trọng thay đua thì hay thì này tao tu bắt chế đủ hú chỉ lời thì rồi nó anh nhớ rồi tới chỉ có ý linh sư thì chỉ biết ba bên nên cho nên là một sư ba sư chế lâu là giờ thì là muốn đó chứ nó bây giờ enforcement team bây giờ inspection team sau đó bây giờ thì code enforcement officer thì là tiến hành nó cho bây ba bên nên là một donation cho số sẽ cái thì khó bắt khó chế lo tin nào là bây giờ là nhớ nó đó thì bây giờ lúc vào lúc chế này phải chờ cả trong một cái position này lúc vào lúc chế nên nhớ tôi cái xe lúc bây giờ chờ bây giờ nên sau chế cái lúc mua lúc xe nhớ chua nhớ khó cái lúc mua lúc chỉ mua lúc chính thì cái là bên nào thử là thì ấy còn này có chính chấp lời thì có biết sao đâu. It rang a bell in my ear because I've just done cleaning my space like 2 months ago, and I did keep it clean. Karmen, is there anything else that you would like our listener on air to know about renters' right before they hit your conference room this weekend? Anything else that you feel that we have not touched on? But surely, yeah, 我告诉他，也比较你这个等于专业生活就呢，你个知道他天还知道我开到来 one day，我录完上来也是的，有到公告人家都到，个录啊 conference or presentation 也到到 community connections conference. If you can come down to Communities Connection and find out more about your rights, please. Anything that we haven't covered, I don't know. I can sometimes be redundant. My biggest thing with renters always is documentation. Document. Take pictures, screenshots, videos. We have everything on these awesome phones. We have to use them to our full advantage. They can help us in many situations. So communicate and documentation. That's all I'd say. And don't ever feel that your housing situation and your rights as a renter is unimportant or is of no concern, or it's not a big deal. If you're uncomfortable in your home, if you feel something isn't right with the situation, if you feel your landlord has taken far too long to fix something or to do something, you absolutely please call 311. Don't walk, run. So that's what I would say. Thank you so much. Còn nó thì tôi sẽ cố thứ hai ta là đã có hai đùa thì chỉ khó chuyện tranh chấp là tôi cho nên sau chế thì vô chủ tôi thì mua xong đỡ chế còn nó khó chuyện tranh chấp là do các trong xong đỡ chế chỉ hai nữa vẫn thi lúc sợ từ là một thay đùa dạng đùa vì bây giờ mua lúc sợ tổng thì ấy giờ rồi nói nữa khó chuyện tranh cho các trong hay thì có在chạy sau chế này khó chuyện tranh chấp là ấy chỉ sao nó cả linh đỡ là một trong những đại thi bị thả ra lại thìเขาจึงแจ้งชับเลยเจี๋ยเขาว่าในมัวใจใจเที่ยไอ้คนนั้นเขาจึงแจ้งชับเลยจีช่อละมัวเตียงสาเหตุในชีวิตมัวใจใจนะนะเวียเตียนในจะกี่สาที่ในใจใจนี่เขาจึงแจ้งเที่ยคนนั้นเขาจึงแจ้งชับเลยละมัวtrong hai tia giờ tiaต่อตัวchữ chế này chỉ sợ đấy cha liên tới ấyเขาchỉ tí tàu nên là nó khó này thì tia chỉ cho nhá chỉ cho ai tia
nhà sẽ đọc hành chỉ cho thì lúc sẽ canh đọc hành đời thì anh cho canh chẳng phụ cho bé từ từng bé y vậy chứ. Thank you so much, Carmen. Greatly appreciate your time, taking time out of your busy schedule to help all of our residents in the city of Minneapolis. Thank you so much, and I look forward to see you on Saturday for sure. I'm going to come to your presentation. What you Carmen, God, you must share. Thought that the patient has what you know. Take it in. It's a good thing. Chat so that look changing job. Lot of talent. That the year no tante in Chicago Talu conference. Thank you so much. What your sister Naomi, what God and to every single time. Pay more to sort of pay more show what you wanna thank you so much to both of you. Appreciate your time. Enjoy the rest of the day. It's snow outside, but it's sunny, so enjoy. And it's melting fast. Thank you. Thank you so much for having us. Thank you. Appreciate it. 你这个定位家叫必须谈，或是谈了就到隆中Minneapolis还叫在我叫能收节目呢隆中Minneapolis，ที่ก็ยี่ตัวนึง收节ก็จะใจนั้นล้อมูลจ่าที่ก็จะใจในที่ไทยก็จะที่隆中Minneapolisนั้นมัวกี่ป้าก็มูลจ่าCarmen เป็นอยู่或是他们就做还叫隆 Community Connections Conference 要到隆中Minneapolis 路晚上呢。我估贴边路 department 要到好隆中Minneapolis neighborhood community relations department 被要了么被要to host 被要么路 conference 当要到好Minneapolis Convention Center ที่头下等上咗边要到了就是做等么装备被梦被叫了不梦大叔呢要路西亚路 conference 他叫你叫我牛子天内是多讲别的是เขาที่อ้อให้รู้ชัดแต่แค่เราเนี่ยที่ก็ต้องจ่ายที่ยังลงตรงนี้เป็นมวยปอนเนี่ยแต่ฉันเนี่ย$1 millionเลย1 ล้านเนี่ยนะเนี่ยจะเขาลงตรงนี้เป็นปอนเนี่ยนะมั่วละหมู่ป้าเลยไม่ไปสั่งว่าเทียเก็บป้าตัวเราหายนั่งเลยจมนั่งเลยทัดเชอรู้ใจชอบเลยเนาะหรือว่า partnership engagement fund จะรู้ชื่อเขา deadline to start เนี่ย application นะเลยยอดเดียรู้ชื่อเขาว่าหนึ่งตาตอนนี้ว่าเรื่องต้องได้ลงพอยอรู้อ้อหลีตีก็จ้วนนะรู้อ้อหลิงตัวน้ำที่ก็จ้วนสิเจตาเหรอชงนอมเจตาเลยเจย้อนเนี่ยต่อเลยชงเจยอดเนี่ยสาต่อป้อนเนี่ยนะจะลงหมู่บ้านนี่รู้ว่าเจนั่งหายนั่งรู้ว่าcommunity เราอยากรู้ใจจ่อเราอยากก็มั่วอีกจะโปรแกรมชื่อที่ชงจะก็สาต่อจากเนี่ยเนาะก็อยู่ชุดต่อว่าthe application form วันเตอรู้วันที่ก็จ้วนที่ก็จะรู้อ่านตัวนั้นนะเพราะเนี่ยทำตัวอย่าง1 millionไปมั่วจะเปล่าเจ้าขอ project ว่าเปล่าเจ้าขอเก๋ว่าเขาหรือป้าเราไม่ไปสั่งอีกขอตื่นจะไปมั่วนั่งกับชิพาขอนั่งกับชิพานะจะขอ maximum เลยขอเนี่ยต่อจะเปล่าเจ้าอีรู้ว่ากองเขาบอกอะไรอีป้านั่งตื่นบอกอะไรอีตัวนั่งตื่นเราว่าเขาหรือเชียเก๋ป้าจวนยอดเขาก็รู้ใจชอบที่ป้าเราไม่ไปสั่งแต่เด็กก็เชียอีลูกของเขาก็อีหลังสิเราอีว่า到底是นะเขียนแต่เราในเจ้าเนี่ยว่าจีเดียเจ้าพุ่งยิ่งเฉยๆแต่ในชิปเป้าในสาวป้องจีในชิปเป้าจะขนาดในหูสต้องตัวกูเจ้าอีออเปอชาออีเปซุนเจ้าอีออเปอชาเจ้าอีออเปอชาออีเปซุนชัดตั้งจีเทียนยอดรุ่งจงมีเนี่ยเป็นมวยข้อโปรแกรมเลยเก็บป้าโจทย์ยอดตู้รวมใส่ลูกกันเตอเราหมู่ว่าเขาหลุดจงรุ่งจงมีเนี่ยว่า summer internship รู้เชียว summer เนาะเป็นว่า urban scholars นั่นน่ะเจนเนี่ยจะinternship 我都冇學，我考慮小，我考慮就是被提那里，我那一度那我考慮到隆中文呀，不是那那叫你这个等于讲你我都没才叫跟到你要 college 去，然後送在你了，你要考隆中文呀，不是你我能到呀考慮你我能到路 department，你xử理 more public works 咯，more neighborhood community relations department 咯，more health department 咯，我能到路 department 要好，我那叫咩嘢有多麼。我考慮小，我考慮被體驗不到了那我 internship 就是被體驗不到了 application 嚟叫 application，但是呢就當到做被動物我呢 team 爭多路被里地包呢路問題包路被領導貼領導到呢就牛字都起來呢個來一啲啲嘢啦，個知道我裝到呢我 urban scholars program 嘢就路啲就冇得好。online จะเริ่ม到的 urban scholar program Minneapolis นั่นสิจริงต่อเขียนเราเลยที่สินี่ยังขอส่งให้เจ้าเก๋เก๋เรามูว่าเธอจ่อเรามูว่าเขาหรือ professional เรามูว่าเขาหรือจะนั่งป้อตาเจิ้งเจเสี่ยวฮะเดี๋ยวจะนั่งเจิ้งเจป้อตาอ่อนนั่งจ่อส่งแล้วจะเขาหรือเลยเขียนได้จ้าแล้วจะเขาหรือเลยเขียนก็ว่าอย่า high quality นะนี่ส่งได้จ้านะเขียนแต่เรานี่จะเอาเนี่ยจีเห็นว่าป้าเทียร์ว่า resume เบลกันเลยจะ resume ส่งที่ชตาเลยนะ
你要一叫适合做了叫都人才，我老达到多个，有我后里正这么的要等待呢，来 more professional network 的，来 more professional training 来要给 training 個貼到個嚟，更貼嚟我後嚟冇嚟叫人報答的呢。就但係呢，因為trong Minneapolis 貼nhớ đầu lúc sinh Minnesota nếu mua bom bát vấn đề lu early voting for presidential primary, ta chỉ nói tiếng mù lời nhớ đầu trong Minneapolis tiếng lúc trong sinh hoạt tiếng lúc trong thì chỉ nhớ đầu lúc sinh Minnesota là nhớ đầu hai cho yếu lựa tổ là tháp bản là sai tổ là sai chan nó chủ lo nhớ hậu tới chừng cả nó hai primary nó sai to tiền ít phá cái mương nó tiếng bản đi phá cái mương Republican là mua auto là chừng là shit danh phá cái mươngหรือพรรคการเมืองเขามั่วใช่อีอตูหรออีอตูหรออยู่หรอชิดจังเทียนะเจเขาพรรคการเมืองจึงชิดเราหมู่ชิดปอมบาเช่ต่ออีตูเสกเจพรรคการเมืองเราหมู่นั่นนะไอ้ที่เรียกว่า primary presidential primary เนาะอย่างนี้เราเขาไปรู้ว่า state นอนนะเจไปอยู่อีลู state เลยไปรู้อีลูสังว่าไปมวนนู่นเราหัวแต่ super two state นะจะไปอยู่ลู state เดี๋ยวนี้ว่ามั่ว super two state primary cái xảy ra phá cái mường tụ theo cho là một sự tự củaรัฐบาลอเมริกาอย่าป้องตัวลูกเปลินดูตีเปkhi lên đó này cho nhiều gì là này cái chỉตัวมูบอมบาร์เทียởตัวมูxảy ra cái này很nhiều tụ thì cái này nhớ phá cái mường tự là chịu chứ cho nên này cái này bao này ha mua cho dùng nàyตัวมูบอมบาร์ early voting là khi lên đó này cho nhiều gì cái này chắc chắn lúc xưa họ bây giờ lo gì chứ họ要大了thì cũng thấy họ chính chính chấp lại đó này à thì lúc lì nó lúc trong Minneapolis nữ mua cho công tranh chủ sĩ là một sau thì là một khoa muốn cho Black History Month là do điểm lúc lì nó là muốn cho khoa cho thiết sau cho bây giờ cái gì và cái gì đủ hay thì do lời lúc lì nữa là theo lúc Black History Month nhớ tại lúc trong Minneapolis bên mua đòn đầu họ chờ là một sự sau ba chỗ chiến năng của cái sĩ đu nào thì đó này cho nhiều gì nhớ là họ và Minneapolis Civil Rights Department là nữ giờ ít họ chờ là một ba sau thì là history maker at home là nãy bây giờ history maker at home trong Black History Month là một ba sau thì chúng ta lên đó muốn đào họ chờ nhớ còn này tôi muốn cùng em họ tôi muốn ba sau bây chế và năng cái sĩ đu là lúc lì nó thiệt là căn cứ theo là ý hải năng của sự là sai của môn vị là khi lên đó này nhớ đó Rock Your Crown nhớ đó Public Service Building ya hong ý bùa bây giờ mua ý họ lúc xí họ đó là mua hải cho thì sự là tôi muốn cùng của cái tôi muốn celebrate history of black hair là ya thì history căn cứ là này cho black hole when the page nên do nó là một hải cho tiếng li lợi nhiều style call là cho blog hole trong nhà luôn này họ nói biết là một celebrate ba sau nữa là khi lên đó này lúc Wednesday do lo tận thế này lúc tỷ năng cầu gì Wednesday lúc only tỷ năng cầu gì có một ta sử một sai im một bây giờ họ nói vậy họ căn cứ trong hành động bây giờ cái tỷ đại sĩ đu giờ lợi cho history hoặc lợi cho hay cho lợi cho style lợi cho blog hole nè khi lên đó này cho nhiều gì share ta lại biết处理vì là thì sẽ kia lên đó này cho nhiều gì nếu mà chỉ nên hút được tàu tàu pe xa gì pe xuống tàu pe xa gì pe xuống bây giờ tôi sẽ chỉ thành lập cho mong lo làเขามีที่กับอะไรเนี่ยเราก็รู้ department เราจะรู้เชื่อว่าเขาหรือว่า neighborhood community relations department เป็นเขาหรือตั้งเตากูเขาหรือตั้งเตาหรือรู้ส่วนการละ department อย่างนี้มั่วละชีให้จะเกี่ยนก้าวหูเกี่ยนเขาหูเนี่ยเราต้องมีเนี่ยเป็นส่วนละก้าวว่าเขาหรือเกี่ยวว่าเธอ senior share นี่จะเนี่ยจีบเกี่ยวป้าย้อนเชื่อเกี่ยวป้าอย่างนี้เตาเปอีละเตาหายาเดี๋ยวเนี่ยจีนเตาเปอีเนี่ยหูสต้องตัวกูละเตานะเจ้าpe xa gì peสุดกูรู้ไปว่าไม่ก็อย่าเสียว่าเขาเนี่ยรู้ตรงนี้อ่ะเป็นสุดชาวว่าเขาหรือว่า neighborhood community relations department ว่าเจ้าตรงที่เนี่ยเขาจะน่าทอกับเรื่องที่เกี่ยวกับการยังเป็นมาสิ่งที่ดูเลยเนี่ยเลยจงที่สุดท้ายแล้วจะวันนี้กูมูแค่ตรงนี้เดี๋ยวจะชัวร์รู้ลีถ้าเท่านู้ Thursday ที่นู้ Thursday ที่เป็นน่ะรู้ลีตัวนู้ที่ถ้าเท่านู้ Thursday ที่นู้ Thursday ที่เป็นเนี่ยจะชัวร์รู้ลียังกูหายรู้สึกสัตว์ตรงจัวเนาะต่อรุ่นตรง Minneapolis หลังจาก WIXK 一起做数，他二等大数目在北等大数
thằng này luôn radio khi này luôn radio thì nó cũng của hai lúc sau tung cho nó thì tăng đó giờ nếu mà lúc nữa chỉ cái thứ sang chỉ là nên tàu tung tôi cũng là tàu lúc xưa bé hai lúc sau tung cho nó họ giờ thì tàu cái nó nhưng mà ở khu tung cũng là tàu hẳn mà text cũng là tàu nó trâu e o b o xa o e b sun trâu e o b o xa o e b sun rồi sẽ cho nên chỉ cái tiếng trả thọ có bị trong mong sợ là chỉ kiến nó cái nhau nhau luôn trong Minneapolis thiên nhau luôn trong thiên nhau luôn sang Minnesota是错和条报告只6月少把这种报废报也被中红色了星期多6年的上拜拜。我的脑要好像我心情，要好像我遇到你，要好像我遇到了解。我到底早点其实应该好像要好像我是你啊，要好像我说是我到底要好像我没有多的故所有的朋友唱到哪了青春我就然后我去走找到你有路来然后让爱的寂寞破在了脑被我的我在自己的路不是寂寞